phải bắt sống tên cầm đầu. Ok. Okay. Sếp bị bọn nó bắt rồi. Bám theo. Bạn đã bị bong ơi.
chơi bữa nữa tao bắn. Mày là ai? À, thưa sếp, đây chính là thành viên của nhóm Xgirl. Xgirl à? Bắt nó lại. Đuổi theo. Mày ở đây thôi. Đi đây. Đây chắc chắn là hang ổ của bọn chúng ta phải nên cẩn thận. Lần này bọn Xgirl chết với tay tao.